nào bị lag ở bên Facebook có thể qua bên YouTube để coi cho đỡ lag. Bên YouTube thì lúc nào coi cũng rất là mượt. Dù là mấy hôm nay nghe Tây đồn là cũng đang có cá mập cắn cáp ở đâu đó. Tuy nhiên là thường thường YouTube thì ít khi bị ảnh hưởng bởi cái cắn cáp này. Mình bắt đầu khởi chạy bên YouTube rồi. Các bạn có thể xem qua bên YouTube để xem cho đỡ lag hơn rất là nhiều. Ở bên Facebook thì mình rất xin lỗi các bạn, bởi vì có đôi lúc nó không trôi comment. Sơn Hoàng anh dùng thử Chrome rồi nhưng nó vẫn bị như vậy đó, nó không trôi comment đó. Anh phải dùng con lăn lăn xuống thì nó mới trôi. Hello admin Nguyễn Hải Anh. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục chia sẻ 120 người mình sẽ bắt đầu đọc. Xin chào 500 anh em của YouTube. Hello bé Thu Cao. Anh có dự định là sẽ không live nữa mà phát. Tuy nhiên là cái việc đấy thì anh cũng chưa thể làm ngay được, tại vì anh còn phải cần thời gian để anh cài các hello chị đem bạc tình đời. Anh còn phải cần thời gian để anh cài các ứng dụng để chỉnh sửa video nữa. Hello bé Nguyễn Thị Hồng Nhung, yêu quái ba đầu. Ok, có lẽ là mình đọc luôn, tại vì giọng của mình nó rất là khàn, rất là mệt. Mình đọc sớm, chúng ta sẽ nghỉ sớm một chút để còn được nghỉ ngơi. Cho mình hỏi một lần cuối cùng, đó là âm thanh của mình ở bên YouTube và bên Facebook ok chưa ạ? Âm thanh ở bên YouTube và bên Facebook đã ok chưa ạ? Mẫn Phạm bên Pautalk mình vẫn live, tức là lúc mình quay video thì là mình đọc live ở bên Pautalk, thì lúc đó là mình quay lại. Âm thanh đã ok chưa ạ? Ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với chuyện ma kinh dị mang tên Chuyến xe kỳ lạ. Hôm nay giọng đọc của mình nó hơi khàn một chút. Nếu như mà nó có không hay như mọi lần được thì mong các bạn sẽ thông cảm. Và không để mất thời gian của các bạn, chúng ta sẽ bước vào chuyện ngay bây giờ. Chuyện ma kinh dị Chuyến xe kỳ lạ. Chương 1. Sáng sớm mùa đông lạnh giá, sương mù che phủ khắp mặt đất. Những cơn gió lạnh buốt càng làm Vi thêm bất an. Bất chấp cái thời tiết khắc nghiệt này, cô phải đón xe về thăm người mẹ đang bị bệnh, phải sống cách đó 200 cây số. Mẹ bị bệnh hơn 1 tuần, nhưng cho đến hôm nay Vi mới thu xếp thời gian để về nhà được. Mùa đông năm nay khắc nghiệt, lại thêm ảnh hưởng của đợt khí lạnh tràn về, nên mọi thứ càng thêm buốt giá. Cái lạnh tê liệt một số hoạt động thường ngày, ảnh hưởng bao nhiêu người, trong đó có Vi. Cách đây 2 hôm, cô dự định sẽ lái xe về thăm mẹ cho nhanh. Nhưng cơn mưa tuyết sau đó làm cho hệ thống giao thông bị trì hoãn, vì phần lớn các con đường đều bị đóng băng. Chỉ có những phương tiện công cộng như xe buýt hay những tài xế nào vững tay lái lắm mới dám ra đường những hôm như thế này. Vậy nên đứng chờ trong trạm mà lòng Vi sốt ruột. Cô ân hận vì đã lâu không có về thăm mẹ. Vì tự trách mình, nhiều lúc có thời gian và phương tiện, nhưng cô vì ngại đường xá xa xôi, để rồi giờ đây cô phải đón xe buýt về nhà mẹ trong ngày đông buốt giá, với tâm trạng thấp thỏm đầy lo toan. Mới có hơn 7 giờ sáng, mặt trời còn chưa ló dạng, những giọt sương đêm vẫn còn đọng lại trên từng nhành cây, kẽ lá. Khung cảnh âm u càng làm tăng thêm vẻ ảm đạm của không gian vốn tĩnh lặng buổi ban mai. Đây không phải lần đầu Vi đón xe về nhà mẹ
trong thời tiết băng giá như thế này. Nhưng lần này cô cảm thấy có điều gì đó khác thường. Linh tính cho hay có điều gì đó không hay đang chờ cô. Tuy nhiên, nghĩ đến mẹ, Vi bỏ qua những suy nghĩ mà cô đang cho là vớ vẩn ở trong đầu. Qua làn sương, Vi nhận ra một người thanh niên cùng đợi xe buýt. Đó chính là Đạt, anh bạn học cùng lớp với cô hồi trước. Hai người rất thân nhau dạo ấy và cũng chính thức hò hẹn chỉ sau gần 1 năm học chung. Thế nhưng mối tình đẹp đẽ tưởng như sẽ đơm hoa kết trái thì cuối cùng lại đổ vỡ vì những lý do hết sức lãng xẹt. Vậy nên Vi không gặp và cũng không biết tin tức gì về anh ta mấy năm nay. Phần vì còn giận anh ta, phần vì dạo này cô cũng rất bận rộn. Chạm mặt với Đạt, những kỷ niệm cũ chợt hiện ra trong đầu cô. Cô gái trẻ lên tiếng: "Đạt, có phải là Tấn Đạt đó không?" Đạt đáp lại là một sự im lặng không hơn không kém. Nhưng gặp lại người quen, nhưng Đạt tỏ ra lạnh lùng và muốn tránh mặt. Thấy vậy, Vi lộ vẻ buồn bực, nhưng cũng không mấy quan tâm đến kẻ trước đây đã bỏ rơi cô, trong khi cô thực lòng yêu hắn. Lòng cô sốt ruột chờ xe buýt nhanh tới. Bỗng có một tiếng còi xe buýt cũ, một số phần đã bị chóc sơn. Một chiếc xe đang từ từ tấp vào bến. Ánh đèn xe mờ mờ chiếu rọi. Thường trong những lúc như thế này sẽ đem lại cảm giác an tâm hơn cho khách chờ. Nhưng Vi lại cảm thấy ánh đèn này quá lạnh lẽo, dường như là nó đang bị đóng băng vậy. Thêm vào đó, sương mù dày đặc khiến từ ngoài nhìn vào, những người khách ở trong xe trông như những cái bóng vô hồn. Tâm trí của Vi bị bao trùm bởi những ý tưởng đó, nhưng cô nhanh chóng phá vỡ chúng, bước thẳng lên xe. Phía sau cô, Đạt cũng lặng lẽ bước theo. Phần 2. Vi nhận ra ngay người ngồi sau tay lái chính là bác Lộc, người hàng xóm cũ của cô từ mấy năm trước. Nhưng bác đã dọn đi nơi khác cách đây hơn 2 năm. Ngồi trên chiếc ghế lớn và tiện nghi, bác Lộc khoác chiếc áo lạnh màu đen, trùm mũ gần kín mặt. Vi trả tiền rồi lễ phép thưa: "Chào bác Lộc, bác còn nhớ cháu không?" Bác Lộc chỉ ngước lên nhìn rồi gật đầu. Ánh mắt bác tài xế buồn bã, dường như bác muốn nói điều gì nhưng hoàn cảnh không cho phép. Chắc bác ấy mệt, Vi tự nhủ mình, vì biết công việc của người tài xế khiến họ phải thức dậy từ rất sớm. Tiến về phía trước, Vi thấy Đạt tiến lại ngồi gần một người thanh niên khác, trông lớn tuổi hơn, mà Vi thấy có một vẻ quen thuộc từ người thanh niên này. Vậy nên cô cũng đưa tay lên chào, chứ không có lên tiếng. Phải mất một hồi lâu, Vi mới nhớ ra được người đó chính là anh chủ tịch câu lạc bộ toán và khoa học trong trường mà Vi đã từng tham gia. Nhưng hồi đó thì cô không có chú ý lắm. Vi thấy hai người họ thì thầm điều gì đó, nhưng cô không để ý, vì dù sao hai người cũng từng là bạn rất thân, nên họ gặp nhau nói chuyện âu cũng là điều bình thường. 1 tiếng đồng hồ sau, xe buýt bắt đầu đi lên núi. Đoạn đường này bình thường, quanh co, gặp thời tiết như vậy, lái xe lại càng nguy hiểm. Mặc dù sáng sớm đã có xe cào tuyết dọn dẹp phá băng, xe cũng không chạy quá nhanh. 4 bánh xe liên tục trượt trên nền tuyết. Thêm vào đó, những viên đá trên mặt đường làm chiếc xe xóc mạnh. Có những lúc tưởng như không còn điều khiển được nữa. Vi vừa mong bác Lộc vững tay lái,
vừa quan sát xung quanh cho quên đi nỗi lo, vì năm nào cũng có những tai nạn xảy ra tại cái đoạn đường này. Thế nhưng càng quan sát, Vi càng thấy nhiều sự việc kỳ lạ. Người đàn ông ngồi sau cô đọc một tờ báo cũ của năm ngoái. Cách cô mấy hàng ghế, người phụ nữ bế con thản nhiên ngồi nhìn đứa bé gào khóc. Ở hàng ghế sau cùng, một cặp tình nhân ăn bánh mì đã hơn 1 giờ đồng hồ mà vẫn chưa xong. Người nhạc sĩ kéo đàn vĩ cầm chơi đi chơi lại một bản nhạc đến phát chán. Rồi thỉnh thoảng hai cô bé trong độ tuổi thiếu niên lại hét lên những tiếng kinh sợ. Lạ thay, không một ai để ý, ngoại trừ Vi. Cô để ý đến những tiếng hét thất thanh đó mà giật mình. Thế nhưng điều kỳ lạ nhất chính là Đạt. Tính cách anh ta rất khác lạ, nhất là trong cách cư xử. Những tháng ngày hẹn hò, Đạt khiến Vi hiểu rõ con người của anh ta. Đạt thường không chịu thua ai bao giờ. Một khi đã cãi nhau là phải cãi cho đến cùng. Là bạn gái của anh ta, nhưng Vi cũng thường phải nhường Đạt ở cái điểm này. Vi nhớ hồi ấy Đạt là thành viên nổi trội của câu lạc bộ khoa học. Hồi đó trong câu lạc bộ hay thảo luận về đề tài ma quỷ và tâm linh, và Đạt lúc nào cũng tranh luận sôi nổi nhất. Vậy nên lúc này Vi cảm thấy rất lạ. Thay vì bàn luận sôi nổi như cái hồi còn trong trường, họ đang im lặng đến khó hiểu. Dường như có điều gì đó bất thường về cách hành xử của những người đang ở trên xe. Vi bắt đầu cảm thấy bồn chồn lo lắng. Mà lạ thay, cứ mỗi lần Vi toan lên tiếng nói chuyện với Đạt cho đỡ buồn, thì dường như có một cái gì đó ngăn cô lại, như thể không muốn cô làm phiền Đạt. Phần 3. Trong lòng sôi sục như lửa đốt, Vi chỉ mong mau chóng về đến nhà của mẹ. Đột nhiên chiếc điện thoại trong tay rung lên làm cô giật mình. Đó là tin nhắn của một người bạn cũ. Vi cảm thấy nhẹ nhõm đọc tin nhắn, nhưng thật không ngờ, đọc xong tin nhắn, Vi hốt hoảng rơi cả điện thoại xuống đất. Vi, cảnh sát vừa điều tra xong vụ tai nạn chết người của Đạt năm ngoái, có rảnh xem tivi sẽ thấy. Trời ơi! Vi thốt lên, đầu óc cô choáng váng, tim đập mỗi lúc một nhanh. Cô không hề biết gì về cái vụ tai nạn đó. Vi giật mình nhớ tới Đạt đang ngồi trước mặt mình. Nhưng khi cô nhìn lên, anh ta đã đi đâu mất cùng với người thanh niên lạ mặt. Vi đưa mắt nhìn quanh từ đầu đến cuối xe, nhưng vẫn không thấy bóng dáng của hai người ấy. Đạt, Đạt ơi! Vi cất tiếng gọi lớn. Đáp lại tiếng gọi của cô là một sự im lặng đáng sợ. Vi gần như không tin vào mắt của mình nữa. Dường như Huy và Đạt đã biến mất khỏi xe từ lúc nào mà cô không hề hay biết. Vi hoang mang, không hiểu có chuyện gì đang xảy ra. Cô lập tức chạy lại hỏi bác Lộc, thì được biết là hai người đó vừa xuống xe. Nghe vậy, Vi yên tâm phần nào, nhưng cô lại sực nhớ ra cái điều gì đó làm cho cả người cô lạnh đến tận xương sống. Đầu óc cô quay cuồng. Vi nhớ chắc chắn rằng trên đoạn đường này không hề có trạm xe buýt nào cả, và cho dù nếu có nãy giờ, xe cũng không hề dừng lại, nên làm sao mà có ai có thể xuống xe được. Nghĩ đến tin nhắn của người bạn, trong lòng Vi càng thêm sợ hãi và rối ren. Tay cô run cầm cập, tim đập thình thịch. Phải ít phút sau lấy lại được bình tĩnh, Vi mới bắt đầu nói chuyện với bác Lộc để quên đi nỗi sợ.
Đoạn đường này nguy hiểm thật. Trên xe mà cháu cũng sợ, không cẩn thận là có thể tai nạn ngay. Ừ, bác Lộc đáp bằng cái giọng trầm trầm lành lạnh. Năm ngoái lúc còn sống, bác lái xe qua đoạn đường này, người phụ nữ bế đứa con kia cũng sợ y như cháu vậy. Nghe câu nói kinh hồn này, Vi lặng người. Đầu óc của cô thất kinh, tinh thần cô điên đảo, tay chân cô cứng như tượng, tim đập thình thịch không thốt lên lời. Vi thực sự bị sốc bởi những gì đang xảy ra. Như vậy là đúng, cô đang đi chung xe với những người đã chết, ít nhất thì cũng là bác Lộc. Cô không hiểu nổi chuyện kỳ lạ gì đang xảy ra ở đây. Toàn thân Vi lạnh cóng, lạnh hơn cả những bông tuyết đang phủ trắng hai bên đường, lạnh hơn cả cái giá rét của cơn gió thổi bên ngoài sườn núi. Lạnh như thể cô đang đứng ở cõi âm vậy. Vi bước lùi lại, một tay ôm đầu, không dám nhìn ra phía sau, càng không dám nhìn về hướng bác Lộc đang ngồi xuống. Bỗng cô mất thăng bằng, ngã xuống, đầu đập vào ghế bất tỉnh. Xung quanh là một màn đen thẫm. Phần 4. Bỗng cô thấy cơ thể mình ấm lên. Vi tỉnh lại cơn mơ. Cô không biết mình đã ngất đi bao lâu, mà cô cũng không biết bây giờ mình đang ở đâu. Cô không còn cảm giác đang di chuyển nữa. Lần cuối cùng cô tỉnh táo là lúc cô trò chuyện với bác Lộc, mà Vi biết chắc đó chỉ là hồn ma của bác. Thảo nào mà lúc mới nhìn thấy ông ta ở trên xe, Vi đã thấy kỳ lạ, nhất là khuôn mặt và ánh mắt buồn rầu của ông ấy. Đôi mắt ấy nhìn cô từ một nơi xa thăm thẳm. Giờ đây Vi thậm chí còn không biết là cô còn sống hay không, hay cũng đã đi theo chiếc xe đó rồi. Cô tỉnh lại rồi à? Tiếng nói khiến Vi tỉnh hẳn. Trước mặt cô là một người đàn ông mặc thường phục của cảnh sát. Thấy Vi tỉnh lại, ông ta đưa cho cô bình nước nóng và hỏi chuyện. Tôi là cảnh sát điều tra, hôm nay làm nhiệm vụ ở đây. Tôi đi ngang và thấy cô ngất xỉu tựa vào gốc cây. Xung quanh không có người hay xe cộ. Tôi thật sự không hiểu cô lên đây bằng cách nào. Dạ thưa anh. Thưa anh, tôi không biết mình phải nói như thế nào nữa. Tôi đón xe buýt về thăm mẹ. Xe đi ngang qua chỗ này thì vô lý. Người cảnh sát cắt ngang. Làm gì có chuyện đó. Hôm qua tuyết lớn, đoạn đường này đã được lệnh đóng cửa. Các tuyến xe buýt qua đây đều phải đi đường khác rồi. Nghe vậy, Vi càng thêm bối rối. Rõ ràng là cô đã đón xe đến tận đây, mà tại sao lại bảo là đoạn đường này bị đóng? Cũng may cho cô đấy. Người cảnh sát nói tiếp. Tôi đang đi hoàn tất hồ sơ về vụ tai nạn. Cũng may tại đoạn đường này chính cái chỗ mà cô và tôi đang đứng đây này, vào năm ngoái có một chiếc xe buýt chở khách đã bị trượt, lật úp, lao xuống sườn núi. Theo những gì chúng tôi biết thì có hai thanh niên nhảy khỏi xe, chắc là để thoát, nhưng mà bị xe lật lại đè chết tươi. Vậy là đã rõ những việc kỳ lạ trên xe, tin nhắn của người bạn, lời nói của bác Lộc, sự biến mất của Đạt và anh chàng chủ tịch hội. Tất cả đã rõ. Vi đã đi chung xe với những người xấu số ấy. Nhưng việc họ làm trên xe
Có lẽ là những việc cuối cùng mà trước cái giây phút định mệnh ấy, hai người nhảy khỏi xe khi đó không ai khác chính là người yêu cũ của cô và bạn của anh ta. Vi run run giọng hỏi người cảnh sát: Anh có thể nói rõ hơn được không? Vụ này phức tạp. Viên cảnh sát thở dài một hơi rồi nói tiếp: Sau khi cái xe đè chết hai thanh niên, chiếc xe xoay vài vòng rồi rớt xuống vực. Vì đường vắng nên phải gần 1 tiếng sau, những người đi đường mới tìm thấy xác của hai thanh niên. Họ báo cảnh sát. Vì tuyết rơi dày đặc xóa mọi dấu vết nên không ai nghĩ là có một chiếc xe đã rớt ở dưới vực sâu. Sau này khám hành lý của hai người kia mới thấy vé xe buýt, mà cũng phải cả tuần sau chiếc xe mới được kéo lên. Vì vậy mọi dấu vết đều bị xóa sạch, nên mọi việc điều tra phải mất cả năm trời. Nghe câu chuyện, Vi ngồi lặng người. Cô không ngờ trước lúc Đạt ra đi, Đạt đã ở trong hoàn cảnh như vậy. Lấy lại chút bình tĩnh, Vi định đứng dậy thì tay phải của cô hình như chạm vào vật gì đó rơi trên mặt đất. Cô quay người lại xem thì giật bắn mình nhận ra đó là chiếc dây chuyền đeo cổ của Đạt. Nó đã bị đen sạm một phần, có lẽ do lửa xẹt qua lúc bị tai nạn và dính máu một nửa. Vì nhớ lại một lần Đạt có khoe về sợi dây chuyền này, nói rằng đó là món gia bảo gia đình Đạt rất quý, truyền từ đời này sang đời khác. Vì cầm sợi dây chuyền, không hiểu sao nằm trên đống tuyết khá lâu, nhưng sợi dây chuyền lại rất ấm. Nó làm cho bàn tay của Vi ấm hơn, như một lời biết ơn Vi đã nhặt nó lên. Anh cho tôi quá giang về chứ? Người cảnh sát gật đầu, bước đi lảo đảo lên xe cảnh sát. Cô để nhờ ông đưa về nhà mẹ mình. Vì không ngừng nghĩ về sự việc đã xảy ra. Tại sao lại như vậy? Tại sao chiếc xe ma lại xuất hiện lại? Vì không kể cho người cảnh sát nghe về chiếc xe ma, vì cô biết có kể thì anh ta cũng không tin, nên cô giữ riêng chuyện này cho bản thân mình. Vì thầm đoán rằng có lẽ chính Đạt, chính linh hồn của Đạt đã hiện về, hướng dẫn cho Vi lên chiếc xe đó, rồi lại đưa Vi tới chỗ này chỉ để cốt lấy lại sợi dây chuyền quý giá của Đạt. Đối với cô, khả năng đó là hợp lý nhất, vì dù sao cô cũng từng có một mối tình sâu đậm với Đạt. Thậm chí cho đến bây giờ, sâu trong tim cô vẫn yêu anh ấy. Nghĩ vậy, Vi nhẹ nhõm. Cô hứa là sẽ cất sợi dây chuyền của Đạt thật kỹ và sẽ trao lại cho gia đình Đạt càng sớm càng tốt. Bước xuống xe cảnh sát, Vi đang đứng trước ngôi nhà nhỏ của mẹ mình. Nó vẫn như ngày nào, nhìn thật ấm áp. Lúc này mặt trời vừa lên, cô vui mừng vì sóng gió đã qua. Vi sẽ cố quên hết đi những chuyện xảy ra trong sáng nay khi cô vào nhà với mẹ. Nghĩ vậy, Vi quay lại cảm ơn người cảnh sát tốt bụng đã bỏ thời gian đưa cô về tận nhà. Cảm ơn anh nhiều lắm. Không có anh tôi không biết làm như thế nào. Mà này, anh sửa lại đồng hồ trong xe đi. Nó bị hỏng rồi. Nãy giờ đi vẫn thế, thời gian không có chạy gì cả. À, người cảnh sát ngẩng đầu lên, khuôn mặt bỗng nhiên trở nên ma quái. Ông đáp: Nó đã ngừng chạy gần 1 năm rồi, kể từ khi tôi điều tra vụ tai nạn xe buýt hồi năm ngoái. Và trong 1 phút sơ suất, tôi đã bị lao xe xuống dưới vách núi.
Nói đến đây, anh ta đột nhiên biến mất cùng với chiếc xe, chỉ để lại một mình Vi đứng bất động, kinh hoàng trong gió tuyết. Chúng ta đã kết thúc câu chuyện thứ nhất. Chúng ta sẽ bước sang câu chuyện thứ hai. Câu chuyện thứ hai mang tên là Tử Thi. Phần 1. Chuyến đi thăm thú vị. Vào một ngày đẹp trời, tôi bỗng nhận được cú điện thoại từ thằng bạn học chung thời cấp 2. Nó bảo cần tôi giúp đỡ và nhờ tôi ra Vũng Tàu. Nó sẽ trả tiền xe. Từ thành phố Hồ Chí Minh, tôi chạy ra bến xe miền Đông, mua vé xe đi Vũng Tàu. Giá xe Mai Linh chỉ có 80.000. Đi ra bến xe Vũng Tàu mất tầm gần 2 tiếng. Ra đó có xe trung chuyển của Mai Linh đưa tôi ra tận bãi sau. Nhưng công nhận rằng cái hãng xe Mai Linh này làm ăn rất thật thà, tốt bụng. Tài xế vui vẻ, xe đẹp, lại còn có cả máy lạnh. Có xe trung chuyển đưa đến tận nơi nếu như khách hàng có dự định đi Vũng Tàu. Gia đình nó cũng hiếu khách lắm. Tôi đến đó được tím đót, tiếp đón nồng hậu. Sau đó chúng tôi ra tắm biển. Buổi tối lại ra ngoài dạo phố. Nhưng lạ thay, con đường Thủy Vân 7 giờ tối vẫn còn nhộn nhịp những gian hàng bán quà lưu niệm. Nhưng đến 9 giờ thì nơi đây lại vắng vẻ đến rợn người. Hỏi tới thì ba mẹ thằng bạn tôi mới kể cho biết rằng trên con đường này từng có chiếc xe khách đâm phải xe taxi. Vì trên con đường có rất nhiều khách sạn nên lượng xe taxi ra vào rất nhiều. Xe khách 16 chỗ đụng trúng chiếc taxi 7 chỗ. Kết quả là không một ai sống sót sau cái vụ tai nạn thảm khốc đó. Từ đó cũng là khởi nguồn của nhiều sự việc bí ẩn. Có người thì bảo rằng cứ đến 9 giờ là thấy chiếc xe khách đó lại chở khách từ Sài Gòn đến Vũng Tàu ngang qua con đường Thủy Vân. Lại có người cũng bảo rằng nhìn thấy khách ngồi trên xe, mặt mũi biến dạng, không còn nguyên vẹn, chỉ toàn là máu me. Cũng có người kể trên xe hoàn toàn không có ai, nhưng nó vẫn chạy bình thường và biến mất sau khi lên dốc đèo Thủy Vân. Nghe xong tôi vẫn không tin lắm, vì nghe nó ảo như sao vậy. Nhưng khi nghe xong câu chuyện của ba mẹ thằng Tấn, là thằng bạn tôi, thì tôi muốn chạy ngay ra đó để xem có chiếc xe đó hay không. Tôi háo hức muốn tự mình chứng kiến cái sự việc kỳ lạ này. Tôi quay sang hỏi thằng Tấn: Ê, thế mày đã gặp lần nào chưa? Thằng Tấn nói: Có một lần đó tao đi làm thêm ở ngoài đó, cho một cửa hàng bán quà lưu niệm. Cho đến 10 giờ tao về. Tao nhìn chiếc xe khách đó chạy về hướng lên đèo Thủy Vân, rồi vèo một cái không thấy quay trở lại. Càng nghe càng háo hức. Tôi rủ nó cùng chạy ra xem, nhưng nó bảo tối rồi, ba mẹ không cho ra ngoài, nên thôi để ngày mai ra coi vậy. Qua hôm sau, chỉ mới 6 giờ tối, tôi mướn một chiếc xe đạp chạy quanh quẩn trên con đường này, mong cho nhanh đến 9 giờ tối để được xem chiếc xe khách kỳ bí kia.
Phần 2. Sự thật kinh hoàng. Đồng hồ điểm đúng 9 giờ. Con phố Thủy Vân bây giờ trở nên vắng vẻ. Tiếng sóng biển đánh vào bờ, tiếng gió thổi, tiếng cây xào xạc tạo nên không gian rợn người. Đã ngồi 15 phút, chẳng thấy chiếc xe khách nào chạy ngang qua. Xe đạp cũng đã lỡ trả, vì 8 giờ những cửa hàng cho mướn xe đã đóng cửa, nên tôi phải bắt buộc trả xe. Giờ đi bộ trên con đường mà mọi người đồn thổi là có chiếc xe khách kỳ bí, tôi lại chẳng có một chút lo sợ gì. Có lẽ chưa thấy bao giờ nên tôi không sợ. Đi gần hết đoạn đường, tôi nhìn phía xa xa có ánh đèn mờ mờ. Có lẽ chiếc xe khách sắp xuất hiện. Tôi đứng tại chỗ đó, ngó về một chiếc xe khách đang chạy lên, trong lòng hồi hộp vì sắp được chứng kiến sự kỳ bí mà người dân ở nơi đây coi là một điều cấm kỵ. Chiếc xe chạy lại gần, tôi quan sát rất kỹ. Trên xe có một tài xế, ngoài ra không có hành khách. Nhưng chiếc xe chẳng có gì bất thường, nên tôi chỉ nghĩ là chiếc xe bình thường mà thôi. Quay mặt đi, tôi tiếp tục đi, nhưng được 1-2 bước thì tôi lại bất ngờ đến run sợ. Chiếc xe khách hoàn toàn đã mất 2 bánh trước, đang lao tới. Họ là diễn viên cascader hay sao? Hay là đang đóng phim hài? Xe không có bánh trước thì làm sao mà chạy được? Tuy nó đã chạy được chừng cách xa tôi 3-4 mét, nhưng tôi lại để ý phát hiện ra thêm một điều. Trên xe đã đầy những hành khách, trong khi con đường tôi đi lúc này chỉ có một mình. So với lời kể của người dân và những điều tôi thấy thì hai thứ thực sự là khác nhau, rất xa. Ngừng suy nghĩ, tôi chạy thẳng về nhà thằng bạn, rồi hỏi ba mẹ nó. Mẹ nó tên Lý, ba nó tên Khanh. Tôi liền hỏi: dì ơi, dì, lúc nãy con đi về trên đường Thủy Vân có gặp cái xe khách. Ban đầu thì không có khách nào ngồi, nhưng mà chạy qua mặt con thì con để ý trên xe lại có rất nhiều khách, mà hai cái bánh trước của xe nó không có gì ơi. Dì Lý nói: đó là xe khách gặp nạn đấy con. Cứ tối đến là nó dừng ở cuối đường Thủy Vân đón khách, rồi chở hành khách đi. Nhưng mà trong lần tai nạn, tất cả hành khách trên xe đều chết hết. Số ít sống sót thì cả đời sống thực vật. Còn những người chết không được gia đình chôn cất, nên người dân phải lập cái miếu nhỏ ven đường thờ cúng. Như vậy mà cũng rất là linh. Thì ra mọi chuyện là như vậy. Ít ra tôi cũng hiểu được phần nào trong cái câu chuyện kỳ bí này. Hôm sau tôi vẫn cứ như thế, đứng chờ ở cái miếu. Rồi thì chiếc xe khách lại đến. Cửa hé mở, tôi nhìn vào trong, chỉ toàn thấy máu là máu. Cửa hé mở một tí rồi đóng lại, chạy đi. Vẫn như hôm qua, xe không có bánh. Chiếc xe chạy đi thì tôi mới nhìn thấy những hành khách xuất hiện trên xe. Nhưng điều đáng nói, hôm nay tôi nhìn thấy được mặt của những người khách. Gương mặt không còn như trước, mà đã bị biến dạng nặng nề. Kèm theo đó là những cục thịt lòi ra. Trên người họ ai cũng bê bết máu. Hoảng hốt, lần này tôi được một phen khiếp vía thật sự. Nhưng cố lấy lại bình tĩnh, nhìn chiếc xe đang đi đến đường Thủy Vân, vào đèo, rồi biến mất một cách kỳ lạ. Phần 3. Tử thi.
lết từng bước trở về nhà. Tôi như không còn đứng vững, trong đầu cứ suy nghĩ mãi về những chuyện mình đã gặp hồi nãy, rồi tự đặt câu hỏi thách thức trong lòng can đảm của mình. Mày đang sợ cái quái gì? Sao mày phải sợ? Nếu như gặp lại lần nữa, mình sẽ chặn xe lại, không thì lên xe xem nó biến mất bằng cách nào. Nói thì nói thế thôi, nhưng có dám làm hay không lại là một chuyện khác. Về đến nhà, tôi bước thẳng vào phòng, vẻ mặt mệt mỏi hiện rõ trên gương mặt tôi. Rồi tôi chợt nhớ đến thằng Tấn. Sao mình không rủ nó đi cùng? Chờ nó về, tôi sẽ bàn với nó thật kỹ. Tiếng phanh xe đạp vang lên. Tôi biết là nó đã về tới. Sợ khi nó vào nhà có mặt ba mẹ thì khó bàn, nên tôi chạy ra cửa nói với nó: Ê Tấn, mai tao đi làm với mày, được không? Thằng Tấn nói: Mày làm bao lâu? 1-2 ngày mà đã nghỉ thì không có được. Biết rõ mình chỉ là khách ghé thăm nhà nó chơi vài ngày rồi về, nên tôi đành tìm lý do khác. Vì tôi biết nếu rủ nó đi gặp chiếc xe khách ma quái thì nó sẽ không đi đâu, vì nó rất sợ ma. Tôi nói: Tao nói giỡn thôi, mai tao đi chơi rồi, có gì tao ghé qua chỗ mày làm, tao với mày về chung. Thế là nó đồng ý. Mọi việc cứ thế mà làm. Tối đến, tôi cứ đi dạo dạo ngoài biển cho đến 8 giờ thì lại chỗ thằng Tấn làm. Tôi hỏi nó: Ủa, 8 giờ rồi sao mày còn chưa về? Thằng Tấn đáp: Tao làm đến 10 giờ lận, mày về trước đi. Cất công lên đến bây giờ lại bảo mình về là về thế nào? Tôi ngồi ở lại nói chuyện chơi với nó. Cuối cùng cũng đến 10 giờ, nó xách xe đi về. Tôi đi cùng nó, nhưng bất ngờ khi thấy nó đi con đường khác chứ không phải con đường Thủy Vân. Tôi lại hỏi nó: Sao không đi đường Thủy Vân cho gần, mà đi vòng làm chi cho xa? Nó nói bằng giọng run run, một phần vì sợ, một phần vì trời lạnh, gió biển: Thôi, đi đường Thủy Vân người ta đồn có ma nhiều lắm, Tao không dám đi đâu. Tôi dở giọng hù dọa nó một phen: Đường này cũng có ma, mày nhìn đi, đường gì đâu mà vắng tanh, lại ít đèn, khúc tối khúc sáng. Hồi nãy tao thấy con nhỏ máu me đứng bên đường nhìn mình kia kìa. Nó nghe vậy phanh xe gấp lại rồi bảo: Này, thật không đấy? Giờ làm sao? Tao muốn về nhà cơ. Chưa gì đã khóc nhè. Tôi liền an ủi: Thôi xuống, tao chở mày đi đường Thủy Vân về cho lẹ. Đường sáng lại rộng, có gì mà gặp ma thì còn dễ chạy. Nó gật đầu rồi đưa xe tôi chở nó. Chạy đến đường Thủy Vân, tôi giả vờ bị té xe, làm rớt dây các thứ, đứt dây xích, phải dừng xe để sửa. Tranh thủ tôi nhìn quanh xem có cái xe nào đang chạy tới hay không, thì bắt gặp hình ảnh chiếc xe kỳ bí đang lầm lũi tiến tới. Lần này hạ quyết tâm phải chặn đầu xe. Tôi vội lao ra giữa đường chặn đầu xe lại, mà quên mất hôm nay chính là ngày 14 tháng 11, là ngày trong câu chuyện đó, ngày chiếc xe khách gặp nạn. Chiếc xe đang lao như tên bay tới, bỗng dừng gấp trước mặt tôi. Ấn tượng đầu tiên tôi nhìn thấy là gã tài xế mặt nát bét, máu chảy bê bết, quần áo lấm lem máu, rách rưới. Tôi há họng xoay đầu nhìn ra cái miếu nơi cách tôi không xa, thấy một đoàn người đang đứng, nhưng hơi xa nên không nhìn rõ mặt mũi họ ra sao. Đứng không vững, tôi không kêu lên lời, giọng run rẩy. Tôi lắp bắp: Tấn ơi, Tấn. Có lẽ giọng tôi run quá nên gọi nó không nghe, đành dồn sức vào đôi chân chạy lại
kéo nó. Biết nó nhát gan, sợ để nó nhìn thấy thì có khi nó tè ra quần. Kích động quá, nó mà xỉu thì tôi chỉ có nước chết mất. Nên tôi gọi nó: chạy nhanh, trễ giờ coi đá banh rồi. Nhưng không thể nào tránh được đoàn người đang đứng chờ xe khách ở cái miếu. Bọn họ là những tử thi biết đi, và thằng Tấn đã nhìn thấy. Cứ tưởng nó té xỉu, nhưng ai ngờ nó còn chạy nhanh hơn cả tôi. Nhưng không biết điều gì đã khiến tôi đứng khựng lại, nhìn mặt những cái tử thi đó. Hay nói đúng hơn là một lũ zombie. Người nào trong đám chờ xe khách đó mặt cũng đầy máu me, mặt biến dạng, óc sọ gì đó đều lòi cả ra ngoài. Kinh tởm, từng người tôi thấy họ bước lên xe, rồi chiếc xe lao thẳng về phía đèo Thùy Vân, biến mất trong cái không gian rờn rợn ấy. Phần 4. Tiếng tăm lan xa. Người nào trong đám chờ xe khách, họ lên xe sau khi chiếc xe biến mất. Tôi vẫn không tin được cái chuyện đang xảy ra. Tôi phải mất vài phút ngồi giữa đường để bình tâm trở lại. Rồi chợt nhớ đến thằng Tấn. Nó đã bỏ chạy, không biết đã về đến nhà hay chưa. Tôi dựng chiếc xe đạp đã bị tuột xích, rồi chạy thẳng một mạch về nhà. May là tin đầu tiên tôi nghe là thằng Tấn đã ở nhà bình yên. Còn con người của nó cần kiệm cởi mở, thích làm việc thiện, nhưng chỉ phải mỗi cái là nhát gan. Thật may mắn khi có một người bạn như nó. Tôi dắt xe vào nhà, nằm ngủ và suy nghĩ. Vũng Tàu là một địa điểm du lịch khá nổi tiếng, và khách du lịch ở nơi đây cũng đông. Nhưng tại sao cái câu chuyện mình chứng kiến lại không một ai biết? Nhắm mắt ngủ một giấc cho ngon, để sáng sớm mai tôi đến gặp các nhà hàng khách sạn hỏi thăm. Khách sạn đầu tiên tôi đến hỏi thăm nằm ở trên con đường Thùy Vân, có tên là khách sạn Xuân Trường, nằm đối diện với đài cứu hộ Vũng Tàu và sát biển, nên khách du lịch và các gia đình đi chơi xa thường chọn nơi đây làm nơi nghỉ qua đêm. Gặp gỡ, trao đổi với tiếp tân ở nơi đây, tôi biết thêm một số vấn đề. Anh Trường đã làm tiếp tân ở đây ngót chục năm, nên kể chuyện. Tôi mới hỏi: anh ơi, anh cho em hỏi, khách sạn này đã được xây dựng lâu chưa anh? Vì tôi muốn biết nó đã tồn tại ở đây bao lâu, và có đủ lâu để chứng kiến mọi sự việc do người dân đồn thổi về chiếc xe khách hay không. Anh Trường nói: lâu lắm rồi. Kể từ khi khách sạn này được xây lên, chắc cũng phải được 6-7 năm rồi. Tôi hỏi tiếp: vậy anh có nghe người dân nói gì về cái vụ chiếc xe khách kỳ lạ hay không? Anh Trường liền đáp: lúc trước anh làm ở bến xe Vũng Tàu, nhưng sau đó chuyển qua khách sạn. Lúc đó khách sạn vừa xây dựng, anh cũng có nghe nói về chuyện xe khách, nhưng chính quyền địa phương cho rằng đó chỉ là ảo tưởng, không có thật, và không nói đến. Nên bây giờ cả ngày trên con đường Thùy Vân này có cả trăm xe khách đi qua đi lại, ai mà biết xe nào là xe ma. Thấy anh nói cũng có một phần đúng. Hàng ngày có cả trăm chiếc xe đi qua lại, thì làm sao mà biết được. Huống chi ban đêm cũng phải chờ khá lâu mới thấy. Nhưng mà đâu phải muốn thấy là thấy. Tôi lại nghĩ trong đầu: nhưng tại sao chuyện đã xảy ra lâu như thế mà chiếc xe khách xấu số này vẫn lẩn vẩn hiện ở quanh đây? Vừa suy nghĩ, tôi lại thấy tiếc, vì ngày mai là ngày cuối cùng ở Vũng Tàu, nên đêm nay quyết tâm liều một phen. Tối nay tôi sẽ lên chuyến xe khách định mệnh đó.
Phần 5. Thực nghiệm. Màn đêm bắt đầu buông xuống. Vũng Tàu lại bắt đầu một buổi tối nhộn nhịp với các gian hàng bán quà lưu niệm dọc hai bên con đường thủy vân. Các khách sạn cao vun vút cũng bắt đầu thắp sáng, tạo lên khung cảnh mơ mộng, nhộn nhịp, tấp nập. Rồi dần dần các gian hàng bán quà lưu niệm cũng dọn dẹp, để lại khung cảnh rợn người hoang vắng. Tôi lại đứng ngay ở cái miếu chờ xe khách kỳ bí. 9 giờ đúng, trên tay tôi cầm theo một dây chuyền, sau đó là một sâu chuỗi Phật. Phải cuối cùng cũng đến. Chuẩn bị kỹ một chút, vì lần đầu tiên tôi mạo hiểm. Chiếc xe khách kỳ bí không bánh lại chạy đến. Nhưng kỳ lạ một điều, hôm nay có thêm một cô gái xinh xinh đứng cùng tôi, như đang chờ một cái gì đó. Vẻ mặt hiền lành, dễ thương. Thế nên tôi cũng chẳng nghi ngờ, cho đến khi cái xe khách tới. Nhắm mắt thở một hơi dài, tôi bước lên cái chiếc xe đầy máu me ấy. Mùi hôi thối của xác chết lâu ngày nồng nặc trên xe. Tôi chọn nơi gần cửa sổ, để có bè gì thì dễ thoát thân. Xe bắt đầu lăn bánh, nhưng không thấy tài xế. Rồi lần lượt tôi nhìn thấy hành khách bị tai nạn năm ấy. Cả cái cô gái tôi gặp ban nãy đứng đợi xe cùng tôi cũng ngồi trên chiếc xe này. Bất ngờ vì người kia ngồi kế bên tôi là một ông cụ, đầu mất đi một miếng thịt. Hoảng loạn, tôi chưa kịp nói lên lời thì đã ngất xỉu. Đến khi tỉnh dậy, tôi phát hiện mình đang nằm ở chỗ cái miếu. Mọi chuyện tôi chứng kiến nó giống như là một giấc mơ mà thôi. Nhưng chính tôi cũng không rõ tại sao tôi lại nằm ở cái chỗ này, thì tôi cũng chẳng biết. Mấy bữa sau, đến ngày tôi phải trở về Sài Gòn, nên tôi vội vã chạy về nhà thằng bạn, thu dọn đồ, rồi ra đón xe taxi về bến xe Vũng Tàu. Ngồi trên xe taxi, tôi chỉ nhìn cảnh ngoài biển cho đến khi bến xe cách bến xe Vũng Tàu một chút. Tôi đưa tiền cho tài xế thì mới phát hiện tài xế không có chân. Ông ta thối lại tôi tiền là tiền âm phủ. Đến lúc đó tôi mới nhận ra rằng đó chính là chiếc taxi 7 chỗ màu xanh đã đâm trúng chiếc xe khách bạc mệnh hôm nào. Ok, vậy là chúng ta đã kết thúc chuyện hôm nay. Mình xin phép các bạn hôm nay đọc chuyện ngắn ngắn thôi. Tại vì nếu như các bạn tinh ý thì các bạn có thể thấy là hôm nay mình rất là khàn giọng. Cái giọng nó đang khàn kinh khủng luôn, đặc sệt cổ họng luôn. Nên sau đấy là hôm nay chúng ta dừng ở đây nhé. Hôm nay chúng ta dừng ở đây. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai. Mình sẽ cố gắng giữ gìn sức khỏe hơn. Ok. Xin tạm biệt anh chị em của YouTube. Chúc anh chị em của YouTube ngủ ngon.